Cư dân mạng xấu tính. Cái gì? Anh nói gì? Anh sẽ chụp lại những comment. Có hả? Có. Anh nghĩ là em chưa bao giờ đọc. Nó không bao giờ đọc thì cũng đúng, cũng có từng đọc. Và Okay. từ những cái lần đọc đó mình quyết định là mình sẽ không đọc comment Facebook hay gì nữa. Cho nên nó cũng có một cái mặt trái là đôi lúc có những cái người thân, người quen, bạn bè rất là thân thiết comment vào thì lý ra mình phải reply hoặc là mình phải tương tác lại, mà mình bơ luôn. Tại vì sao? Không phải là mình chảnh hay mình gì hết, mà mình không hề đọc. Bây giờ thì mình sẽ đọc. No, đừng có tàn như vậy đầu ngày đầu Đây là tháng. cái cơ hội là em sẽ phản ứng lại và em có thể nói với khán giả là hey, this is not good. Anh ơi, cái chuyện mà mình nói it's not good thì nói vậy thôi, nhưng mà không có cách nào mình giải quyết được cái hiện trạng này, đúng không? Tất nhiên là có những khán giả nhỏ tuổi theo dõi em, họ sẽ nghe em nói đúng như thế. Tại vì bao giờ em cũng kiểu mặc kệ ai muốn nói gì nói thì họ cứ làm tới. Nhưng mà khi em nói một câu là cái này là không có tốt, ba mẹ bạn sẽ buồn lắm. Rồi nữa em nói anh nghe một cái bức xúc của em nữa nha. Anh có bao giờ bị kiểu như là chị ơi add Facebook em đi, em yêu chị lắm này kia là em dành hết tình cảm với chị này kia, xong rồi mình tại vì nó bị rơi vô cái tin nhắn rác mà em đâu có đọc được, xong rồi tới hồi lâu cỡ 1 tháng 2 tháng con chảnh chó hay là cái Chở mặt liền. Trời ơi, chở mặt lắm. Có những cái tin nhắn mà đọc vô rất là đau lòng, dùng những từ chó, từ khốn nạn, từ thấy ghê, nó là Ok, hiểu. nó là một cái mặt trái lắm Mặt á. trái. Bây giờ đâu có lẽ là mà trả lời hết được mọi người. Đúng Nhưng mình dùng những chương trình mà em có thể nói một lần nhiều người coi. quá Dân xấu mạng tính. xấu tính. Xấu tính tại sao? Anh á, anh xấu tính á. Anh có em chụp hình xấu đi, giờ bắt đọc với đây. Mời em. Hồ Anh, thất vọng với dàn diễn viên không đúng như hình dung của tôi khi đọc tác phẩm. Vậy là đang nói về cô gái đến từ hôm qua hả? Không sao đâu, tại vì ngày xưa cái phim Em Là Bà Nội của anh cũng bị những cái câu như vậy. Và có những câu như là tại sao là Miu Lê mà không phải là ABCD. Đó, câu này chưa nặng lắm. Chưa nặng lắm, từ từ. Với cả là dàn diễn viên nói chung. Nhóm đầu quá rồi, run rẩy. Trời ơi. Châu Triệu Nhật tóc ngắn xấu quá và ăn theo nha. Sơn Tùng nói một câu rất là hay, em thấy là nó là một cái trend cả một khoảng thời gian dài. Mình thích thì mình làm thôi. Nếu mà em cắt tóc em có khóc không? Trời ơi, nhưng người ta hay nói là cắt tóc thề người ta tiếc rồi người ta khóc này nghe. Anh thấy trên truyền hình á, mấy cô gái mà kiểu chuẩn bị đi vô kiểu makeover cắt tóc là khóc như mưa. Mặc dù biết là sẽ cắt tóc từ đầu. Họ tiếc ha. Em có khóc không? Em không, em sợ không, em vui cười ha. Em rất thích cái cảm em rất thích cái cảm giác mà khi mà mình đụng tay lên cổ mình không thấy tóc mình đâu á. Mình Thiệt hả? ngoài cái quá trình mà làm sạch tóc ra, gội đầu xong là chỉ cần sấy xong rồi để tung lên xịt một vòng keo rồi đây. Thực chất nha, nói này hơi ở bẩn tí là cái tóc này mới gội đầu xong nó không đẹp bằng một ngày sau. Hay là phải dơ nó mới đẹp đúng không? Nó phải bớt nó có tí mồ hôi thay vì mình xịt wax. Lúc mà quay hình lên phim là lúc dơ nhất. Cái này là chắc là em mới gội đấy chứ, nhưng mà bình thường là 2 ngày em gội. Ok. Ok. Chị có nói anh cũng không biết đâu. Trương Minh Khoa Official. Miu Lê là ca sĩ xinh nhất Việt Nam, ai đồng ý điểm danh. Nhưng mà những cái câu này nó là kỳ nha. Thí dụ muốn khen xinh thì bạn có thể là trong mắt tôi bạn xinh lắm. Đừng là những cái mà so Biết sánh. tại sao không? Những cái câu này nó thâm thúy lắm. Nó thâm thúy lắm. Chê luôn, để đầu tóc thấy gớm nhìn không ưa. Bạn Thông Phụng, dạo này tàn quá idol, màu son môi xấu quá, bầm như thịt bò á ha. Em rất là thích những cái comment như này vì anh nhìn ấy, anh nó có một cái gì đó nó rất là thật, nó thẳng thắn á. Nói có sao nói vậy? Em biết cái comment này là từ tấm hình nào rồi, tại vì đợt trước qua Mỹ em có đi vô một cái mall và em mua một cái màu son, tại vì ở bên Mỹ á con gái nó không có trang điểm như con gái Việt Nam mình đâu. Mà màu son đậm bầm là trend đúng không? Yeah, có những người đánh màu đen thui luôn anh, mà em nghĩ là những cái màu đen đó chỉ đánh vào dịp Halloween và em có mua về hơn 2 cây. Nhưng mà ra đường mà chị rất là nhiều người cũng không hiểu là tại sao con này nó khùng vậy, tại sao đánh một cái nòng son như vậy giữa đường phố Sài Gòn. Ở Việt Nam thì hơi dị, hơi weird. Hơi dị. Yeah, nhưng mà ở Việt ok thì Nhưng ok. anh thích, không sao Đợt hết. qua đó em đánh xong em chụp hình thì em làm quá chị comment cái gì vậy, màu son vậy vui mà. Miu Lê xinh nhỉ, giọng ngọt ngào thiệt. Nhưng Vòng 1 như gái 2 con vậy. thông báo với bạn là Miu Lê đã giảm được 15% mỡ rồi. Kính mà. Em nói với bạn đi, bây giờ Miu Lê không còn gì nữa. Bây giờ Miu Lê không còn là gái 2 con nữa. Bạn đừng nghĩ Buồn Miu Lê như quá à. vậy. Không có gì buồn hết á. Thì ngày xưa xuất phát điểm bé hồi nhỏ là bị suy dinh dưỡng mà còi cọt, xong lại uống một cái loại sữa mà gọi là canxi mà giúp gọi là kích thích ăn uống và giúp gọi là nó bổ sung chất dinh dưỡng. Thế là em ăn uống quá liên tục, uống liên tục 4 năm không gì, không
không thay đổi anh, người nó vẫn còi, còn em thấp nhất lớp và em ốm nhất lớp. Sau 4 năm bắt đầu cái sữa đó nó tích tụ đủ trong người, nó phát phì ra. Anh có tin là lúc đó em cao 1m58 mà em nặng 74 kg không? Rồi cái gì nặng nhất? Cái đùi. Cái đùi. Bụng. Ok, đó anh hỏi. Béo phì giai đoạn 1, 1,5, gần giai đoạn 2 luôn. Xong rồi chuẩn bị lên lớp 10 là áo dài đi học đó. Ý thức được cái chuyện đó. Thì lúc đó mình giảm mới cân. Cũng nhờ vậy mà em được có may mắn bước chân vô nghề này đó chứ. Bởi vì bạn thấy không, phải vượt qua mặc cảm tự ti của bản thân. Chỉ có mình nhìn vô mình mới biết mình có khuyết điểm ở chỗ nào, đúng không? Che lại giấu đi. Đúng rồi. Rồi lên sân khấu diễn á, anh biết là đèn nó chiếu vô á, mà người mình nó mở, nó rung á. Mình nhảy cái cử động giống như là kiểu mình dùng camera mà siêu nét siêu chậm, mình thấy cái cục mở hoặc là cái cơ thể mình nó rung này nè. Kiểu như là phải thóp, anh có biết anh có hiểu cái cảm giác Anh hiểu. mà vừa hát vừa leo vừa thóp không? Phạm Bá Tiến, bạn này là nam ha. Cắt quả tóc nhìn như con dồ là cái gì? Con rồ. Con rồ. Bạn này sai chính tả nữa. Chưa có được qua lớp 5 nữa nha. Ngày trước thần tượng Miu Lê, hôm nay xin bỏ theo dõi. Đây, cái đó. này nói thẳng Bạn luôn. nhỏ là phải nói với bạn nghe. Cái này là một cái điều mà xưa giờ em suy nghĩ rất là nhiều. Và em cũng rất là bức xúc chuyện này. Cái này là hồi nãy em nói với anh là em rất là thích Justin Bieber. Không hẳn là thần tượng, tại vì em luôn luôn suy nghĩ là cả cuộc đời này em thần tượng mỗi mẹ em thôi. Em không dùng từ thần tượng cho ai hết. Nhưng mà thích thì có nhá. Em rất là thích Justin Bieber. Tuy là Justin Bieber rất là nhiều scandal, anh biết đó. Đánh lộn, đánh lạo, rồi vô tù, rồi lộ hàng rồi hết. Nhưng mà cuối cùng là gì? Cái sự mà mình yêu mến á, nó vẫn hàng ngày ở trong lòng mình. Và thậm chí là qua mỗi bài hát, qua mỗi sản phẩm em càng yêu mến người này hơn. Thì có rất là nhiều cái bạn mà em không biết là riêng fan của em hay là fan của những ca sĩ khác hay là khán giả Việt Nam nói chung, ngày hôm nay họ mở miệng ra chị ơi em yêu mến chị lắm, sống chết, kiểu như là viết những cái status kiểu như là đốn tim mình luôn. Nhưng mà vì ngày mai ví dụ mình cắt một đầu tóc mà bạn đó không thích, hay là vì mình mặc một cái đầm mà bạn đó chê là quê đi, thì bạn nó sẵn sàng buông những cái lời như là thôi từ nay không thần tượng nữa. Thì em đặt dấu chấm hỏi cái từ thần tượng ở đây nó là gì, cái từ yêu mến ở đây nó là tới cái mức độ nào đó. Cho nên là bây giờ khi mà em thấy những cái từ như là em yêu mến chị lắm, em thần tượng chị lắm á, thì em không còn bị thuyết phục như hồi trước nữa. Mà mình cảm thấy những cái từ này đôi lúc nó là một cái gì đó nguy hiểm ngược lại cho mình. Cho nên những ai yêu mến mình á thì vừa thôi, đừng có thể hiện quá. Yêu thôi, đừng yêu quá. Thiệt á, bây giờ rất là nhiều bộ phim, những cái phim mà nói là mang mác là phim thần tượng. Thí dụ mà họ mời em đóng, em nguy hiểm lắm. Tại vì khán giả bây giờ em thấy họ không như trước đâu, họ không hiền lành nữa, họ dữ lắm, họ đanh đá lắm. Tuy em là ca sĩ, em là diễn viên, nhưng đối với thí dụ như quay ngược lại Justin Bieber đi, thì em là fan nè, em cũng là người hâm mộ nè, em cũng là khán giả nè, thì chắc chắn khi mà em coi một cái sản phẩm nào đó, hay em coi một cái clip nào đó, em cũng sẽ có những cái nhận định riêng, những cái nhận xét riêng của mình. Đó thì cái thời này em thấy là cái thời công nghệ, người ta được tiếp xúc nhiều với Facebook, với trang cá nhân, với là nhiều quá, xong rồi đâm ra người ta kiểu lộng hành quá, người ta bị thiếu cái kỹ năng mà giao tiếp xã hội, người ta gõ có mấy cái phím nhanh quá, dễ quá, cho nên muốn nói gì cũng được. Với là người ta kiểu như là người ta muốn nói thì nói, không ai biết mình là ai, kiểu vậy á, nên là không kiểm soát và không có trách nhiệm với cái lời nói của mình. Ví dụ mà ai đánh em cái bằng cục thịt đây, hoặc là vô tình làm cái gì đó xước chảy máu, thì vài hôm nó sẽ lành và nó hết. Còn có những cái lời nói em bị ám ảnh hoài trong đầu luôn. Vậy em muốn người ta nhìn thấy em với một hình ảnh như thế nào? Bởi hồi nãy á, anh nói là sao em không chia sẻ chuyện cá nhân á. Em chỉ muốn là chia sẻ về công việc đó. Những cái gì mà bạn thấy là trên màn ảnh, trong nhân vật, đúng không? Đó, em muốn người ta chỉ biết mình về những cái công sức mình lao động thôi. Còn cái chuyện đời tư của mình thì em nghĩ là để mà mình được an toàn á, nên mình tự tạo vỏ bọc cho mình. Vì thực ra em là một người không đủ mạnh mẽ để đối diện với những cái gì đó nó bất thường. Bây giờ anh mới hiểu á, thiệt á. Cái biết sao không? Nếu như anh là một khán giả, anh không biết về em, anh nghĩ em là một cô gái theo tự anh nhận định là một gái rất mạnh mẽ, rất bản lĩnh. Thì nhiều khi em lại không muốn người ta nhìn thấy em như vậy. Đó, nó có hai cái kiểu nó rất là đối lập nhau, em hiểu không? Sợ thiệt, nhưng mà mình nên tạo cho mình, giống như ví dụ mình đi nắng, mình sợ nắng thì mình mặc áo khoác đi. Đi mưa sợ mưa che dù đi. Đừng để cho mình phải rơi vào một hoàn cảnh nào đó rồi lại phải đi tìm cách chữa. Ok, đây là một cái trò chơi mà Dustin rất là thích của Ellen Show. Nó được gọi là, ở trong show là Pitch Please, nhưng mà mình gọi là bán hàng bất chấp. Có nghĩa là bây giờ Miu Lê là người bán, nhưng Miu Lê không được nhìn thấy món hàng này. Miu Lê sẽ bán hàng cho Dustin, làm sao mà Dustin phải mua. Dustin sẽ đặt câu hỏi, Miu Lê trả lời. Miu Lê không được nhìn thấy món hàng nha. Đây là món hàng của chúng ta, ta-da! Một món hàng mà tiện dụng cho gia đình mình, ai cũng có thể sử dụng. Vậy hả? Nếu là em có sử dụng không? Có chứ. Có chứ hả? Công dụng nó là gì? Nói chung là bảo vệ sức khỏe. Bảo vệ sức khỏe. Khi mà dùng thì mình khỏe hơn. Rất là khỏe
Và Khi mà mình dùng cái này mình có quan tâm đến chuyện là nó có vệ sinh không, nó có an toàn dĩ nhiên những sản phẩm của bên em bán luôn luôn vệ sinh an là toàn phải anh. có, nhưng mà về Về sức khỏe. mình sử dụng được nhiều lần không? Tái đi tái lại được mượt mà anh. Vậy thì mình phải rửa. Cứ rửa sạch rồi Rửa xài sạch. lại thôi và bảo quản nó thật tốt. Hãy giữ nó trong máy lạnh thật mát. Và Thường thì cái này là mỗi người ai cũng có thể dùng hả? Hay là ai cũng có thể sử dụng hết, tại vì sản phẩm bên em là sản phẩm gọi là vì cộng đồng mà anh, có nghĩa là thân thiện với môi trường và hòa hợp với con người. ok. Nếu như mà người có gia đình thì mình nên làm trong nhà thì có bao nhiêu người xài, mình nên mua nhiều hay là mình mua Cứ mỗi người cái đi, mỗi người cái thôi. Ví dụ mà ai cảm thấy hợp quá thì kiểu sắm riêng để dành đó, lỡ mà có hư thì có xài liền, không cần phải thời gian order. Em nghĩ như vậy là phù hợp. cái hàng sử dụng như thế nào? Bảo hành toàn quốc, bảo hành cả thế giới, toàn cầu. Hàng sử dụng Hàng sử dụng. hàng sử dụng bao lâu? Có hư đâu mà sử dụng, có hạn sử dụng. Ồ, vậy nó luôn sai hả? hoài mà. Sai hoài luôn. Sai hoài luôn. Bảo hành 4 năm. Thường thì cái này mình có thể đem ra ngoài mình sử dụng ở ngoài hay là mình chỉ sử dụng ở nhà thôi, sản phẩm gia dụng hay là mình sẽ Tại vì đây là được làm bằng chất liệu rất là tốt và tâm huyết của tập đoàn nhà em, cho nên là ra nắng cũng không bị kiểu như là bị nóng có quá. tác dụng phụ gì khi dùng cái này không? Có nghĩa là mình phải cẩn thận là nhiều khi dùng cái này nhiều quá hay là ít quá hay là sao, nó sẽ gây ra những cái hậu quả gì? Dùng nhiều quá mình đẹp á. Vậy là cứ dùng nhiều là tốt. Ok. Quá bị cứng ranh. Vậy thì cái này theo em á thì em sẽ recommend những cái đối tượng nào họ sẽ mua, những đối tượng nào mà nhất? Thì như lúc nãy em có nói đó là mọi đối tượng, gia đình mình, ông bà, cha mẹ, con nít gì xài cũng được hết, nhưng mà em ưu tiên khuyến khích giới trẻ đi. Giới trẻ thôi, đúng rồi, khuyến khích giới trẻ mình xài nó thành điều đúng không? Cool đúng không? Ok, vậy thì cái món hàng mà Miu Lê bán đây, mời em coi. Cái này cả nhà đều dùng được. Đúng. Mà xài đi xài lại được nha, rửa là xài lại được. Cho Miu Lê. Anh không có biết, cái này là hoàn toàn là anh không biết luôn á. Em là người bán cho anh chứ anh không có biết. Hay chứ em đã nói xài đi là lại được cười. Thế là sản phẩm mà Đức Sinh nghĩ là sẽ tốt cho trẻ em sơ sinh. Ngoài trẻ em sơ sinh ra thì đối tượng khách hàng nào có thể sử dụng được? Bà mẹ. Bà mẹ. Và bà mẹ có con, cho con bú. Vậy là sản phẩm này rất là kén đối tượng sử dụng. Thực ra thì là đôi khi mọi người cũng có thể sử dụng nhưng mà với một mục đích khác. Cụ thể đó là mục đích gì ha? Thí dụ như là nếu như mà không phải là bà mẹ trẻ em thì mình có thể sử dụng cho giống như là đàn ông thì mình cũng có thể sử dụng tăng cái sinh lực chẳng hạn, kiểu dạng vậy, kiểu như là tăng sinh lý chẳng hạn. Đàn ông cũng có thể sử dụng. Thực ra là sản phẩm nào thì tất cả mọi người đều có thể sử dụng. Tại vì cái sản phẩm này nó có rất là nhiều size, cho nên là cái size nào sẽ phù hợp với đàn ông, còn size nào phù hợp với phụ nữ hay là như nào? Thì tất nhiên đàn ông thì cần những cái size, anh thì tớ suy nghĩ là những đàn ông dùng cả những cái nhỏ hơn thì nó sẽ tốt hơn, phụ nữ thì lại dùng những cái to hơn. Cái lứa tuổi nào thì phù hợp với này? Hồi nãy mình chỉ đang nói về là giới tính thôi. Bây giờ lứa tuổi thì Dustin nghĩ là những người trưởng thành đã có gia đình nè. Thường thì gia đình là những người mà sử dụng cái này tốt nhất. Phải là trưởng thành ha. Trưởng thành, có gia đình hoặc là dậy thì là chưa ok ha. Chưa được ha. Dạ, phải dậy thì phải lớn, phải trưởng thành, có công việc ổn định, có gia đình. Thì một tuần mình dùng bao nhiêu lần cái sản phẩm này? Một tuần thì anh nghĩ là 3 ngày thôi. Còn những ngày khác? Những ngày khác thì mình cho cơ thể mình nghỉ ngơi á, mình không nên tiếp xúc với sản phẩm quá nhiều, nó sẽ gây ra những cái hậu quả khác. Anh cũng khi mà mình đi vào cái môi trường nào thì mình nên mang nó theo để mà tiện lợi cho việc sử dụng nó. Anh nghĩ là cái này thì nó sử dụng phù hợp với tất cả các loại môi trường, nhưng mà đừng có đến với những cái vùng mà khô quá thì sản phẩm nó sẽ mất tác dụng. Tại vì nó phải giữ ẩm thì nó tốt hơn cho cơ thể, tại cơ thể mình cần rất nhiều nước. Thì giữ ẩm, đừng để nó bị khô, nó sẽ bị héo, nó sẽ không tốt.
Bây giờ mình coi thử. Ok. Anh nói là những rau mà bị khô bị héo là không nên sử dụng đúng không? Đúng rồi. Ok. Bây giờ mình giá. Trời ơi. Đàn ông nên sử dụng trưởng thành mới được. Chết rồi, vậy là anh bán cũng gần đúng không? Ai cũng xài được. Khô héo nổi gì? Nó khô cái gì? Nó Cho khô. ăn luôn á hả? Oh my god. Thank you Miu Lê rất là nhiều. Cái ly cocktail mà từ khi mà mới vào talk show, mới vào show á, anh Dustin pha cho Miu uống á, thì mới cảm giác đầu tiên là nó có một cái vị thanh, một cái vị ngọt lúc cuối khi mà mình nuốt vào á, nên là tạo một cái cảm giác rất là dễ chịu. Còn những cái hình phạt cuối cùng này thì là hơi nặng. Thật chất khi mà cái ngày mà trước khi mà Miu lên tới đây quay á, ngày hôm qua á, Miu cũng có suy nghĩ, tại vì Miu biết chắc là khi mà vào đây thì những cái thật nhất, những cái mà mình muốn nói mình sẽ nói ra và chia sẻ, hai anh em chia sẻ với nhau. Nhưng mà theo những gì mà Miu thấy nãy giờ thì những cái điều mà hai anh em chia sẻ với nhau nó là một cái ý kiến rất là Miu nghĩ là hữu ích. Những cái mà Miu chia sẻ về khán giả, về những cái comment của khán giả lên mỗi cái post hay là mỗi cái thông tin gì đó của nghệ sĩ, thì Miu nghĩ đó không riêng bản thân Miu đâu, mà Miu tin chắc rằng đó là cái suy nghĩ chung của những người nghệ sĩ. Và nếu như mà có cơ hội thì mọi người hãy mở lòng hơn với nghệ sĩ và nói cái hơi kỳ là bớt khắt khe lại và nên tôn trọng những cái gì thuộc đặc quyền riêng tư của nghệ sĩ. Nãy giờ thật sự rất là vui, tại vì hiếm có cái show nào mà vừa uống rượu, uống cocktail mà có hình phạt. Tại vì thực chất nãy giờ cái lượng rượu mà Miu nạp vào á cũng khá. Là khi mà vậy thì mọi điều mình tâm sự nó sẽ thật hơn, và những cái game của cái show này rất là vui. Mà Miu complain một cái là hồi nãy ở đây là hình phạt 6 shot, thì hồi nãy Miu rất là may mắn, nghĩa là trả lời câu hỏi đúng thì mà uống gần shot mà đã kiểu hơi lâng lâng như thế này. Nếu như một khách mời nào đó mà xui mà trả lời không được mà phải một mình uống hết 3 ly mà hậu quả sẽ như thế nào? Trước giờ Miu đã biết về anh rồi, thì anh theo dõi anh trên TV, trên mạng, trên tất cả mọi thứ công việc của anh, thì cái nhận định đầu tiên là một cái người mà Miu cảm thấy là có một cái cá tính riêng, một cái chất riêng, không biết nữa, không phải vì cách mặc đồ hay là cách để tóc, nhưng mà ở anh có một cái gì đó mà mình rất là muốn khám phá. Và Miu nghĩ là cái show này anh Dustin làm host là rất là hợp lý á. Tại vì theo Miu thấy là kiểu mà tuy là cái khả năng bartender của anh chưa có professional lắm, nhưng mà nhìn vô nó cũng có một cái chất gì đó, một cái gì đó mình nghĩ là nếu mà kiểu mà anh đam mê vào cái này thì sẽ là một cái gì đó hay ho đây. Và Miu nghĩ là cái show này rất là thú vị, nó rất là thật và nó rất là thử thách. Hy vọng khán giả sẽ đón nhận show thật nhiều, mong chờ những phần xuất hiện của những nghệ sĩ khác. Tại vì Miu tin là có rất là nhiều nghệ sĩ họ rất là thú vị, chỉ khi nào mà mình tiếp cận sâu với họ và mình nói chuyện tâm sự với họ, mình sẽ thấy được những điều thú vị ở họ. Tôi là Miu Lê, hãy cùng đón xem Bar Story cùng với anh Dustin ở những phần tiếp theo nhé. Lúc mà xỉn em sao? Em xỉn lên buồn hả? Em sẽ là em quéo lại à. Chứ kỳ vậy. Công nhận phòng tối màn hình S8 chụp ổn ghê. Sợ anh biết, sợ anh không biết, muốn anh biết, muốn anh không biết. Điều buồn nhất là anh biết lại làm như không biết. Sợ em sẽ khóc, lại vờ như không khóc, lúc muốn khóc lại giữ trong lòng. Điều buồn nhất là